Tôi nghe hai đứa em sinh đôi kể lại, Mạnh Tử Hàm dựa vào quan hệ với Trương Đình Đình để lẻn vào trường sư phạm làm trợ giảng, tham gia câu lạc bộ. Sau khi bầu cử xong thì về ký túc xá thì đụng mặt Trương Đình Đình đang vênh váo. Tôi cười khẩy rồi đáp trả vài câu. Cô ta lập tức nổi đó, giơ tay định tác động vật lý tôi. Xung đột sắp nổ ra. Mãi bên nhau bạn nhé. Muốn tác động tôi à? Không xem lại bản lĩnh mình đến đâu. Trương Đình Đình cố sức rút tay ra, nhưng tay Diệp Linh Thần cứng như kìm sắt, không hề di chuyển. Cổ tay truyền đến từng đợt đau nhức. Buông tôi ra, Diệp Linh Thần. Cô buông ra cho tôi. Đồ dã man. Buông ra, tay tôi sắp gãy rồi. Cô đứng ngay ra đó à? Sao không mau lại giúp tôi? Bạn học ơi, thôi bỏ đi. Đừng làm chuyện lớn thêm. Cút đi, đồ vô dụng. Cô cứ đợi đấy. Thấy Trương Đình Đình đi rồi, cô gái đó mới thở phào nhẹ nhõm. Bạn Diệp à, bạn không nên chọc vào cô ta. Gia thế của Trương Đình Đình không vừa đâu. Sau này bạn chắc chắn sẽ bị thiệt thòi. Bạn thấy sống như vậy là ổn sao? Bị cô ta tùy ý đánh mắng, không còn chút tự trọng nào. Tôi cũng không còn cách nào. Bố tôi làm việc dưới quyền bố cô ta. Nếu tôi không nghe lời sẽ liên lụy đến bố. Tôi nghe nói bố cô ta có quan hệ rất tốt với người phụ trách căn cứ không quân sắp tới. Lúc đi quân sự bạn hãy cẩn thận. Diệp Linh Thần đoán chắc cô bạn này nghe được tin tức nên mới mạo hiểm đến báo tin. Cảm ơn bạn đã nói cho mình biết. Trời ơi, Trương Đình Đình này hống hách quá. Bộ cô ta là qua sao mà ngang ngược vậy? Linh Thần à, chuyện đi quân sự cô bạn đó nói, cậu vẫn nên cẩn thận thì hơn. Tôi cứ thấy Trương Đình Đình sẽ gây khó dễ cho cậu. Đi quân sự là ở nơi công cộng mà. Cô ta không làm được chuyện gì quá đáng đâu. Hay là hỏi Thẩm Yến Lâm thử xem. Bác của cậu ấy không phải là lãnh đạo thành phố sao? Biết đâu lại nói giúp được vài câu. Chuyện chưa đâu vào đâu sao mà nói được. Mình không muốn làm phiền người khác. Cậu không biết đâu, ánh mắt Trương Đình Đình lúc nãy nhìn cậu cực kỳ độc ác. Cô ta chắc chắn không phải hạng vừa đâu. Thôi mà, đừng để loại người đó làm ảnh hưởng tâm trạng. Khó khăn lắm mới tụ tập được với nhau. Nghĩ xem tối nay ăn gì rồi đi chợ. Dạo quanh một chút nào, mua món gì đó thật ngon. Phùng Lâm Lâm vừa nghe thấy có đồ ăn ngon, lập tức phấn chấn hẳn lên. Mình muốn ăn thịt kho tàu, thèm giò dãi luôn rồi nè. Còn muốn ăn sườn nữa. Hầm thật là nhử nhé. Không thành vấn đề, còn tại Học viện Sư phạm Giang Thành, Mạnh Tử Hàm lại đang vô cùng đau khổ. Hôm nay, Trương Đình Đình gọi điện hỏi cô ta dạo này thế nào. Mạnh Tử Hàm cảm thấy cơ hội đã đến, lập tức thêm mắm dặm muối, đem chuyện bị chủ nhiệm giáo dục gây khó dễ kể hết cho Trương Đình Đình nghe, muốn mượn tay cô ta để xử lý ông chủ nhiệm. Rõ ràng biết tôi là người cô giới thiệu, mà ông ta vẫn đối xử với tôi như vậy. Đó chẳng phải là không nể mặt cô sao? Đây là chuyện của cô, tôi chỉ lo việc đưa cô vào đó thôi. Có ở lại được không là do bản lĩnh của cô. Đến chút chuyện nhỏ này cũng không giải quyết được thì tôi cũng chẳng giúp gì được cho cô. Cô mau chóng hành động đi, mau nghĩ cách xử lý. Diệp Linh Thần đi, kiên nhẫn của tôi có hạn. Mạnh Tử Hàm tức đến mức suýt thì ném điện thoại. Cô ta không ngờ được Trương Đình Đình hoàn toàn không để tâm đến chuyện của mình. Xem ra muốn đứng vững ở Học viện Sư phạm thì phải dựa vào chính mình thôi. Mạnh Tử Hàm nghiến răng, ép bản thân phải bình tĩnh lại. Bất chợt, trong đầu cô ta hiện lên hình bóng một người. Thầy Mã, người bị đuổi việc ở trường trung học Gang Thép. Chỉ cần lôi kéo được cô Mã về làm trợ thủ, chắc chắn có thể giúp Trương Đình Đình lo xong việc. Đến lúc đó nói với Trương Đình Đình một tiếng, nhưng công việc cố vấn cho cô Mã, rồi để cô ấy giúp mình tìm một khởi đầu tốt hơn. Vẹn cả đôi đường. Nghĩ đến đây, Mạnh Tử Hàm lập tức gọi điện đến nhà cô Mã. Hello. Ai đấy? Chào cô Mã à? Em là Mạnh Tử Hàm đây ạ. Cô còn nhớ em không? Mạnh Tử Hàm sao mà cô không nhớ được? Em thế nào rồi? Tìm được việc chưa em? Em tìm được rồi, cảm ơn cô đã quan tâm ạ. Cô Mã, cô có bận không? Em nghe nói cô đã nghỉ ở trường rồi, cứ muốn tìm cơ hội đến thăm cô mãi. Không cần đâu, không cần đâu, hiện tại cô hơi bận, không tiện lắm. Cô Mã, cô sao thế à? Có phải đang bận việc không cô? Không phải bận việc, là trong nhà có chút chuyện. Đối mặt với người học trò mình từng yêu quý nhất, cô Mã không hề giấu giếm, đã kể hết mọi chuyện cho cô ấy nghe. Lúc trước sau khi cô Mã bị sa thải, luôn muốn tìm Diệp Linh Thần để xin cô ta đừng truy cứu, nhưng kết quả không tìm thấy. Cha cô đột nhiên bị tai biến, cô đã dốc lòng chăm sóc ở bệnh viện, nhưng chồng cô lại không hài lòng. Cô tất bật ngược xuôi mà chẳng được một lời tử tế. Tài sản của cha mẹ cũng chẳng được chia một xu, đều đưa hết cho em trai cô rồi. Cha tôi sinh ra và nuôi nấng tôi,
Tôi chăm sóc ông ấy chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Sao có thể ham hố tài sản của ông ấy chứ? Chồng tôi nghĩ như vậy thật quá nông cạn và thực dụng. Vì chuyện này mà tôi đã cãi nhau với anh ta mấy lần rồi. Giờ ban ngày tôi vào viện chăm sóc, tối về lại phải lo cho con cái, lại còn phải cãi nhau với anh ta nữa. Cả người tôi sắp suy sụp luôn rồi. Chưa đầy 1 tháng, tóc đã bạc trắng cả rồi, trông già đi cả chục tuổi. Đúng là đồ đầu gỗ. Chẳng trách bị Diệp Linh Thần dắt mũi, đáng đời lắm. Thầy Mã, chăm sóc người bệnh không nhất thiết phải tự mình làm hết đâu. Bố của thầy bị đột quỵ, giao cho hộ lý chuyên nghiệp làm sẽ hợp lý hơn. Họ có kinh nghiệm, chăm sóc còn tỉ mỉ hơn thầy nhiều. Thầy cũng có thể nhẹ nhõm hơn đôi chút. Thầy nghĩ xem, nếu thầy đi làm lại, dùng tiền lương đó thuê một hộ lý, tiền dư ra còn lo được cho gia đình, chẳng phải một công đôi việc sao? Nói thì nói vậy, nhưng hộ lý dù sao cũng không phải con cái ruột thịt. Liệu họ có thể tận tâm tận lực được không? Lỡ như họ lười biếng rồi đối xử không tốt với bố tôi, thì làm sao tôi thanh thản cho được? Hơn nữa tôi đã bị sa thải, tiếng xấu đồn xa, làm sao tìm được công việc lương cao như thế nữa? Thầy Mã, thực ra lần này em gọi cho thầy. Ngoài việc hỏi thăm thầy, em còn muốn bàn với thầy một chuyện. Diệp Linh Thần đã đắc tội với một đại nhân vật. Người đó có gia thế rất đáng gờm, đang muốn cho cô ta nếm mùi đau khổ. Nếu thầy có thể giúp khiến Diệp Linh Thần vu khống thầy, khiến thầy bị đuổi việc một cách oan uổng, sau khi xong việc, em có thể giới thiệu thầy vào Đại học Sư phạm Giang Thành, làm cố vấn học tập tại đó. Công việc này lương rất cao, lại nhàn hạ hơn dạy cấp 3 nhiều. Thầy thấy sao? Có muốn cân nhắc không? Không được, dù tôi có bị sa thải, thì tôi vẫn phải giữ đạo đức nhà giáo. Những việc thất đức như vậy tôi tuyệt đối không làm. Tiểu Hàm, tôi biết bây giờ em có thể gặp khó khăn, nhưng cũng không thể đi vào con đường lầm lạc được. Em trước đây đâu có như vậy. Sao bây giờ lại trở nên thế này? Thầy Mã, nếu thầy đã không muốn, thì em cúp máy đây. Em còn có việc phải làm. Mạnh Tử Hàm tỏ vẻ khó chịu khi bị ông ấy giáo huấn, cúp điện thoại cái rụp. Đúng là đồ lão già gàn dở, xem ra không trông mong gì được rồi. Mạnh Tử Hàm bắt đầu tính toán bước tiếp theo, xem có cách nào bỏ qua lão Mã không. Việc Diệp Linh Thần lòng lang dạ thú phải được xác thực. Mạnh Tử Hàm đã khổ sở suy nghĩ suốt mấy ngày, chẳng những không nghĩ ra kế hay, mà việc huấn luyện cũng ngày càng tụt hậu. Ngay lúc cô ấy đang phiền não, cô Mã gọi điện tới. Tử Hàm, chuyện trước đây em nói có còn tính không? Mạnh Tử Hàm nghe cô Mã chủ động hỏi han, trong lòng mừng rỡ vô cùng, vốn tưởng là hết cách rồi. Không ngờ cô Mã lại tự tìm đến. Vậy chắc chắn là sẵn lòng hợp tác rồi. Còn tính chứ, đương nhiên là còn tính. Cô Mã, chỉ cần cô sẵn lòng, em nhất định sẽ giúp cô nghĩ cách. Cô Mã, sao cô lại đột nhiên đổi ý thế? Có phải gia đình gặp chuyện gì khó khăn không? Hesi, đừng nhắc đến nữa. Tôi đúng là xui xẻo hết phần thiên hạ. Cô ấy do dự một lát, rồi kể rõ ngọn ngành cho Mạnh Tử Hàm nghe. Vốn dĩ bố tôi bị liệt nằm giường, giờ lại phát hiện trong não có khối u, phải phẫu thuật càng sớm càng tốt, cần tiêu tốn một khoản tiền lớn. Cậu em trai tôi khẳng định là sẽ không bỏ tiền. Lý do rất đơn giản, tài sản này là bố để lại cho cậu ta. Bố không muốn cậu ta phải tốn kém. Bố muốn cô Mã bỏ tiền ra, thì cô Mã phải chi thôi. Bố mẹ nuôi cô lớn nhường này, đã đến lúc cô phải báo đáp rồi. Nhưng giờ tôi không việc làm, không thu nhập, gánh nặng gia đình đều đè lên vai chồng tôi. Chồng tôi không có lý tưởng cao cả như vậy. Anh ấy nhất quyết không chịu chi tiền. Anh ấy nói đi đâu cũng vậy. Chẳng có lý nào con trai còn đó, mà lại bắt đứa con gái đã đi lấy chồng phải bỏ tiền chữa bệnh cho bố cả. Và lại bố tôi không phải không có tiền, mà là có tiền nhưng không muốn tiêu. Họ đã không muốn, thì anh ấy lại càng không muốn chi. Tôi có thể giúp cô vạch trần Diệp Linh Thần, nhưng tôi không cần công việc. Nếu việc thành công, hãy giúp tôi trả phí phẫu thuật cho bố tôi được không? Mạnh Tử Hàm nghe xong thì sững sờ không thốt nên lời. Người này đúng là ngu hết chỗ nói. Gia đình mình còn sắp tan nát đến nơi mà vẫn còn tâm trí lo cho bố. Đúng là hiếu thảo mù quáng. Thầy Mã, thầy đừng vội. Vị đại nhân vật từ thủ đô này giàu lắm. Số tiền này với chúng ta là một khoản khổng lồ, nhưng với ông ấy chắc chỉ là tiền vài bữa ăn. Vung tay một cái là có ngay thôi. Thật sao? Vậy thế này đi, chúng ta hẹn ông ấy ra ngoài, hai người gặp mặt một chút. Thầy cứ trực tiếp bàn bạc với ông ấy xem sao, sẽ có kết quả ngay thôi. Được, càng sớm càng tốt. Bố tôi không còn nhiều thời gian nữa rồi. Tôi không muốn ông ấy tuổi cao sức yếu, mà còn phải chịu cực khổ thế này. Mạnh Tử Hàm hừ lạnh một tiếng khinh thường, rồi cúp máy. Ngay lập tức gọi cho Trương Đình Đình. Chuông reo mấy hồi mới có người bắt máy. Đầu dây bên kia vang lên giọng nói khó chịu của Trương Đình Đình. Hello, Mạnh Tử Hàm,
Cô lại có chuyện gì nữa đây? Mạnh Tử Hàm không thèm để ý thái độ của cô ta, vội vàng kể chuyện tìm được thầy Mã cho cô ấy. Chính là cái ông thầy Mã bị Diệp Linh Thần hại cho mất việc ấy. Đúng, chính là ông ta. Chị Đình Đình, em nói với ông ấy rồi. Ông ấy đồng ý ra mặt tố cáo Diệp Linh Thần.